Xin chào, tôi là Xuân Lam, tôi là một họa sĩ và hành trình sáng tác của tôi để lấy cảm hứng những di sản của dân tộc. Tôi bắt đầu thực hiện dự án vẽ tranh dân gian từ năm 2016. Cảm hứng được bắt nguồn vô tình từ một chuyến đi vào thăm Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam để tìm cảm hứng ngày tốt nghiệp. Cảm giác của tôi khi đứng trong phòng bảo tàng trưng bày tranh dân gian đó là những bức tranh này thật là đẹp và quen thuộc. Tuy nhiên tôi thấy tiếc khi mà phòng trưng bày là vắng tanh, không bóng người. Tôi sẽ nhận ra rằng là ở ngoài kia có rất nhiều bạn trẻ như tôi bị sao nhãng bởi những thứ giải trí khác, quên mất cái di sản của dân tộc đang nằm ở trong này. Tôi giữ nguyên gần như bố cục của những bức tranh, tôi làm cho chúng sinh động hơn bằng việc là tôi vẽ bằng bút chì, tạo khối để cho chúng có chiều sâu hơn. Và sau đó tôi tiến hành cho vào máy tính để xử lý màu đồ họa. Và với những cái gam màu đồ họa thì tôi cũng làm cho chúng có một cái sự chuyển động, đỏ chuyển sang cam, hay là từ màu vàng đất chuyển sang màu vàng chanh. Qua đó thì nó vẫn giữ được cái hoa sắc chính của những bức tranh, nhưng mà chúng vẫn có những nét mới và hiện đại. Đây là một bức phù điêu ngũ hổ do mình thực hiện và mình đã tặng lại cho đình Nam Hương trên phố Hàng Trống. Bức phù điêu được làm từ 6 lớp và đã mất 200 giờ để thực hiện. Và điều đặc biệt là ở mặt sau có bức tranh Hàng Trống gốc do nghệ nhân Hàng Trống vẽ. Đây là 36 chè lồng tôi thực hiện tại không gian trưng bày 22 Hàng Buồm, Hà Nội. Con số 36 sẽ gợi nhớ đến 36 phố phường và ở đây có 5 màu diềm tượng trưng cho 5 nguyên tố ngũ hành. Tranh đồng hồ thì tôi nói là hiện nay nếu do như cái gia phả của họ nhà tôi thì đến đời tôi là 20 thế hệ. Tức là cái nghề này nó xuất hiện từ thời Hậu Lê. Nhưng mà đến bây giờ thì cả làng mà người ta bỏ ra người ta làm hàng mã cả. Chẳng ai làm cả. Tôi thấy rất vui là đến hôm nay tôi tiếp anh Nam ấy là cái người mà rất say sưa với cái văn hóa dân gian của đồng hồ. Như cái cách vẽ của bạn nó khác với cái đồng hồ một chút, nhưng mà vẫn giữ được cái hồn của dân tộc, không mất đi mà nó lại đẹp lên. Thế làm gì mình không ủng hộ. Mà tôi tin rằng chắc về sau này còn nhiều bạn như bạn Nam nữa. Khi người ta nhìn vào tranh, mặc dù là tranh đương đại, nhưng người ta vẫn thấy bóng dáng đâu đó của một cái dân tộc Việt Nam, thì tôi nghĩ đó là một cái điều đáng mừng. Xuân Lam như là một cái mũi tên nhọn để mà có thể là dẫn đầu cái đương đại hóa tranh dân gian Việt Nam, để tiếp xúc được nhiều hơn với các bạn trẻ ở trong nước cũng như là người nước ngoài. Mình có thể là một công dân toàn cầu, mình có thể nói được nhiều ngôn ngữ, nhưng mà mình cũng không được quên là mình là ai, mình đến từ đâu. Và đối với tôi thì những bức tranh dân gian này như kiểu là một cái mỏ neo để giúp tôi neo lại, tìm lại câu chuyện về quá khứ của mình, về cội nguồn của dân tộc mình.